Đây là một sòng bài khắc nghiệt nhất Hàn Quốc, để ngăn chặn việc gian lận, mọi người đều phải mặc đồ lót khi chơi, nếu một khi bị phát hiện gian lận, kết cục cuối cùng sẽ là bị chặt tay chặt chân. Nhưng Daejin lại khác, anh ta có thể nhìn thấu mọi thủ đoạn qua những chi tiết nhỏ trên lá bài. Muốn hỏi tại sao anh ta lại đi theo con đường này là vì anh ta sinh ra đã là một con bạc. Năm lên 8, anh ta đã dùng kỹ thuật gian lận để thắng hết tất cả thẻ bài của bạn bè ở trường. Tuy nhiên, chỉ trong một ván bài, anh ta đã gặp người phụ nữ mà anh ta sẵn sàng hiến dâng cả đời. Khi nhìn thấy vẻ đẹp của Mina, ánh mắt của Daejin đã không thể rời khỏi cô ấy. Thấy cô gái rời đi, anh ta lập tức quay người đuổi theo, gửi đi bông hoa đầu tiên trong đời mình. Không ngờ Mina cố tình chơi xỏ anh. Anh trai cô nghe thấy tiếng hét của em gái liền chạy ra ngoài và tặng cho Daejin một cước bay xa chục mét. Dù bị đánh cho mũi tím mặt sưng, anh chàng vẫn ngốc nghếch mỉm cười với cô. Một hôm ông của Daejin bị người của sòng bài đến tìm, trong lúc ẩu đả cậu đã vô tình đâm trúng người quản lý tóc xù của sòng bạc. Sau khi biết chuyện, mẹ anh ấy đã giục con trai hãy trốn đi một thời gian lánh nạn. Trước khi đi, anh ấy đã gặp Mina một lần, nói với cô ấy rằng mình sắp phải bỏ trốn khỏi nơi này. Nếu như quay trở lại, nhất định sẽ cưới Mina. Cô gái hiểu rằng anh đang cầu hôn cô. Cô hẹn trả lời anh khi lần sau gặp lại và không quên nhắc nhở Daejin rằng anh đã quên kéo khóa quần. Và như thế, Daejin rời khỏi thành phố này. Anh ta đã đến tìm người anh họ của mình và được giới thiệu công việc bồi bàn ở sòng bài. Nơi này quy tắc rất nghiêm ngặt, dù có cảnh sát đến kiểm tra đột xuất, cũng có người chuyên trách tổ chức mọi người xếp hàng ngay ngắn, di chuyển mọi người một cách có tổ chức và trật tự. Sau đó sắp xếp xe để đưa các con bạc rời đi. Khi cảnh sát đến, nơi này liền biến thành một phòng họp, đồng thời biếu họ một hộp thuốc lá xịn. Điều này đã mở rộng tầm mắt của Daejin. So với nơi này, những trò cờ bạc ở quê anh ta thực sự không là gì. Daejin bắt đầu kiếm sống nhờ vẻ ngoài điển trai và cái mồm dẻo quẹo bằng cách phục vụ các quý bà. Một hôm, đang trong lúc làm việc, Daejin bị thu hút bởi thân hình nóng bỏng trong chiếc đầm đỏ bó sát và đôi chân dài gợi cảm khi con chip cược của sòng bài lăn tới chân của một người phụ nữ. Lần thứ hai khiến anh ta bị hút hồn bởi phụ nữ. Người phụ nữ bước đi đầy quyến rũ đến trước mặt Daejin, trả lại cho anh ta con chip. Đúng lúc anh ta đang mơ mộng trong đầu, anh họ đột nhiên gọi anh ta tỉnh dậy. Chủ tịch muốn gặp Daejin. Sau 5 tháng làm việc vất vả, chủ tịch cũng nhận ra khả năng của Daejin, đã cho anh ta cơ hội bước vào bàn cờ bạc. Và Daejin cũng đã không làm ông chủ thất vọng. Anh ta đã thắng sạch tiền mà mọi người mang đến. Từ đó, mọi chuyện trở nên không thể kiểm soát. Dù là sư sãi hay tài phiệt, đều không phải là đối thủ của Daejin. Chủ tịch nhìn số tiền ngày càng nhiều hơn mỗi lần, cũng mừng đến nỗi không nói nên lời. Từ đó anh ta trở thành trụ cột của sòng bạc, còn anh họ của anh ta lại trở thành người phục vụ. Và có vẻ như Daejin cũng đã mắc vào lưới tình với người phụ nữ nóng bỏng kia. Trong một lần say rượu, Daejin hoa mắt đã nhầm cô ấy là Mina. Hai người từ đó bắt đầu mối quan hệ thân thiết, nhưng anh ta không biết rằng ông chủ của mình cũng để mắt đến người phụ nữ đó. Người phụ nữ này tên là Ujeon, là một góa phụ. Cô ấy đã thừa kế tài sản trị giá 10 tỷ của chồng mình. Ông chủ là vì nhìn thấy số tiền này, muốn lừa gạt cô ta để chiếm đoạt tiền của. Nhiệm vụ quan trọng như vậy đương nhiên rơi được giao cho của Daejin. Mấy người bàn bạc kế hoạch, trước tiên để Ujeon thắng một lượng tiền mặt lớn, để khiến cô ta dần mất lý trí. Nhìn U thắng càng nhiều, tâm trạng của Daejin cũng càng trở nên nặng nề vì như vậy sẽ diễn ra như đúng kế hoạch. Cuối cùng Daejin vẫn tìm và nói cho cô ấy biết tất cả đều là kế hoạch của sếp. Trước khi đi còn đặc biệt nhắc nhở cô ấy đừng quay lại sòng bạc nữa, nhưng Daejin vẫn không rõ ràng về thân phận của Ujeon. Chỉ vài ngày sau, cô ấy lại quay lại sòng bài. Trong ván bài này, chỉ có mình cô là người ngoài. Nhưng kết quả ngoài dự tính, lẽ ra người của sòng bài phải thắng thì cô nàng ngờ nghệch lần nữa lại là người thắng hết tất cả tiền mặt. Ông chủ cũng vì thế mà phá sản và đóng cửa sòng bạc. Daejin và anh họ chỉ có thể tìm đến nơi khác để làm ăn. Rất nhanh họ tìm đến sòng bài của ông chủ Wang, người đàn ông béo tốt bốn mắt. Hai anh em họ lẽ ra định thắng anh ta một khoản tiền, nhưng người chia bài được mời vào lại khiến Daejin bất ngờ. Cô ấy lại chính là Mina mà Daejin đã thầm yêu. Ông chủ Wang thấy ánh mắt của hai người liền nghi ngờ họ đã biết nhau từ trước. Nhưng cả hai cùng đồng thanh rằng không biết đối phương. Trong khi chơi, lão Wang thả một quả rắm làm mọi người không chịu nổi. Mina liền đứng dậy mở cửa sổ ra với tư thế khiến Daejin không rời mắt. Quả nhiên Daejin đã bị mắc bẫy. Từ giây phút này, anh ta không thắng lại được nữa. Không chỉ mất hết tiền mặt mang theo, mà còn nợ một khoản nợ cờ bạc gần 10 tỷ. Nhìn cảnh tượng bên ngoài cửa, anh ta đành phải đặt dấu tay lên giấy ghi nợ nhìn Mina rời đi cùng lão Wang. Nhưng không ngờ ông chủ Wang lại quen biết với chủ tịch trước đây và còn đưa cho ông ấy bằng chứng về mối quan hệ giữa Daejin và Ujeon. Chủ tịch cho rằng hai người đã cấu kết lừa gạt ông ta. Vì vậy, ông ta đã nhờ người ông Wang bắt giữ Daejin, đánh gãy một bên sườn, bẻ gãy ngón tay phải của anh ta và còn xích anh ta như một con chó bằng dây xích sắt. Sau khi ra ngoài, anh ta định tìm chủ tịch để báo thù, nhưng không ngờ ông Wang lại quay lưng không nhận ra mình và đã tố cáo chủ tịch cho cảnh sát. Từ đó, Daejin lang thang trên đường phố, chỉ có thể sống nhờ vào thức ăn thừa của người khác. Và lúc này, Mina lại đến tìm Daejin, cho anh ta ăn no nê một bữa, sau đó đưa cho anh ta một khoản tiền để bỏ trốn. Lúc này Daejin vẫn cố giữ thể diện muốn từ chối, nhưng ngay sau đó Mina đã nói ra một sự thật khiến anh ta tuyệt vọng. Hóa ra anh họ đã sớm thông đồng với ông chủ Wang. Khi Mina đứng dậy lộ ra cảnh đẹp dưới váy, hai người họ đã lợi dụng lúc Daejin mất tập trung, rồi lén lút đổi bài. Daejin rất tức giận vì anh họ phản bội mình. Anh ta vẫn muốn tìm lão Wang để báo thù,
nhưng lại bị Mina cho một cái tát tỉnh ngộ. Cuối cùng Dejin đành phải chấp nhận hiện thực, lại một lần nữa lên xe buýt để bỏ trốn. Dejin hỏi tại sao lại đối xử tốt với tôi như vậy. Mina đã nói với anh rằng dù sao cũng là người từng cầu hôn tôi, nhưng rồi Dejin cũng không biết làm gì cả, chỉ có thể lại tiếp tục công việc cũ. Trong một lần chơi bài, do tay phải bị tàn phế, kỹ thuật gian lận kém cỏi nhanh chóng bị người khác phát hiện. Những người trong ván bài đã lật tẩy chiêu trò của Dejin. Tuy nhiên anh chàng vẫn ngoan cố không chịu thừa nhận và cho rằng họ đang bắt ép anh. Lần lượt từng đôi bài được lật lên. Những người này cho rằng chỉ cần bài của Dejin là đôi 10 thì chắc chắn rằng anh đã gian lận và khi đó họ sẽ chặt đứt tay anh. Bọn họ đã đề nghị một ông chú ở đó lật bài của Dejin lên, nhưng đến Dejin cũng phải kinh ngạc khi ông chú lật bài của anh lên thì lại không phải đôi 10, vì cậu ta tự tin mình chia bài chắc chắn không bao giờ sai. Và có nghĩa ông chú này đã giúp hắn cũng chính là một cao thủ bạc bịp ẩn mình, và do không có bằng chứng nên những kẻ kia đã phải thả hắn ra. Sau khi ra ngoài, Dejin chạy đuổi theo ông chú, nhìn những kẻ trong sòng bài khi nãy đâm đi phía sau, anh ta đặt một xấp tiền vào tay ông chú, gián tiếp chứng tỏ hai người là đồng bọn. Ông chú bị bất ngờ nên cũng chỉ có thể cùng Dejin chạy trốn. Từ đó, Dejin bám lấy anh ta, quyết tâm muốn bái ông chú làm sư phụ. Dưới sự đeo bám của Dejin cũng như thái độ khẩn cầu của cậu, cuối cùng ông chú cũng đồng ý nhận anh ta làm đệ tử, nhưng ông không dạy Dejin bất kỳ kỹ năng gian lận nào, mà chỉ dạy cậu cách nhận biết tâm lý đối thủ qua sự co thắt của đồng tử mắt và những biểu hiện nhỏ trên khuôn mặt có thể lộ ra những suy nghĩ bên trong. Ông chú bắt đầu dẫn anh ta từ những ván bạc nhỏ trong gia đình, quan sát mọi kỹ thuật gian lận và biến đổi trên khuôn mặt. Rất nhanh Dejin đã nắm rõ các mẹo tâm lý này và đồng thời cũng có thể kiểm soát được đồng tử của mình làm rối loạn phán đoán của đối phương. Trong quá trình dần dần thay đổi, kỹ năng của Dejin cũng ngày càng trở nên chín mùi. Một hôm, Dejin vô tình gặp lại tên anh họ đã lừa mình. Hắn ta run sợ khi Dejin đang đần tiến về phía mình và chuẩn bị đánh hắn. Anh họ chỉ có thể nói ra âm mưu của chủ tịch hội từ ban đầu. Hóa ra mọi thứ đều đã được lên kế hoạch từ trước. Tất cả mọi người đều là đồng phạm của chủ tịch hội, chỉ có mình Dejin không biết. Từ khi anh ta bước vào sòng bạc đã bị để ý, ngay cả Ujion cũng là đồng bọn do chủ tịch hội tìm đến. Ông ta dùng mỹ nhân kế để bẫy Dejin, chỉ để lấy đi quả thận của Dejin để cấy ghép cho hắn. Điều đáng sợ hơn là Mina vì đã cứu anh ta mà bị gã Wang bán cho người khác. Sau khi biết được sự việc, Dejin đã mang theo tiền để chuộc Mina ra. Không ngờ ông chủ lại chính là tên quản lý tóc xù mà anh ta đã đâm trước kia. Dejin đến tìm Mina, gặp lại kẻ thù đã đâm mình, hắn rất cay cú. Tuy nhiên nghĩ tới số tiền của Dejin, hắn muốn chơi đùa với cậu và cho anh ta một cơ hội để cứu Mina. Nếu thắng, Dejin có thể đưa Mina đi, còn thua thì Mina sẽ phải ở lại và số tiền kia chỉ là phí tham gia. Đặc biệt một trong hai người sẽ bị chặt tay, điều đó sẽ do người thắng quyết định. Hắn đã khóa một tay của mỗi người. Mina đã mắng Dejin khi thấy anh đến để cứu mình và cho đó là một điều ngu ngốc vì chắc chắn Dejin sẽ không thắng được. Dejin trấn an cô rằng anh chỉ cần nhìn vào mắt cô và họ sẽ cùng nhau rời khỏi đây. Mina bắt đầu chọn bài trước, ai có số điểm lớn hơn thì người đó là người thắng. Đến lượt Dejin, anh ta từ từ lướt qua tất cả các lá bài, chờ đến khi đồng tử của Mina bắt đầu co lại, Dejin không chút do dự chọn lá bài của mình. Mina lật bài, thật không ngờ là đôi 9. Tên quản lý cảm thấy mình đã chắc thắng, nhưng lúc này Dejin lại lật ra một đôi 10. Tên tóc xù tức giận khi bị thua. Dejin đòi hắn đưa giấy nợ của Mina ra nhưng hắn lại ném con dao ra và yêu cầu Dejin chặt tay của cô. Mọi người đều sững sờ trước hành động của Dejin. Luật chơi không phải nói người thắng sẽ cắt tay sao? Cắt tay ai cũng do người thắng quyết định và Dejin đã tự cắt vào tay của mình. Mina cuối cùng cũng không thể ngồi yên được nữa, nhìn người đàn ông từng hứa sẽ cưới mình, nước mắt cô ấy trào ra, từ từ rút lưỡi dao ra. Sau đó, cô xé áo mình ra để băng bó vết thương. Lúc này Dejin nói muốn hút thuốc. Nhìn hai người họ đang âu yếm nhìn nhau, tóc xù rất cay cú lao tới nhưng lại bị Dejin đẩy ra một cách mạnh mẽ. Hơn nữa, còn lấy đi giấy nợ của anh ta để làm mồi châm thuốc. Nhưng tóc xù vẫn không muốn dễ dàng tha cho hai người, hắn lại trơ trẽn đòi thêm 500 triệu tiền mặt. Ngay trong lúc Dejin đang ngơ ngác, sư phụ của anh ta đột nhiên xuất hiện, không mảy may quan tâm, ném ra 500 triệu tiền chuộc. Tên tóc xù vẫn tiếp tục uy hiếp họ. Với kinh nghiệm nhiều năm cờ bạc, ông chú đã bình tĩnh và bắt đầu kích động những người xem đánh bạc, nói rằng sòng bạc ở đây không có uy tín. Mọi người cũng bắt đầu bàn tán xôn xao nên hắn đành để ba người bọn họ rời đi. Khi trở về, Mina liền ngủ một giấc say sưa. Ông chú khuyên Dejin hãy cùng Mina sống một cuộc sống bình thường, bởi vì mình xưa kia cũng vì cờ gian bạc lận mà bị đối thủ chặt đứt tay và không muốn Dejin đi vào vết xe đổ của mình. Ba người bọn họ cũng có những giây phút sống thảnh thơi không lo âu, tuy nhiên nó chẳng kéo dài được là bao. Tên Wang sau khi biết tin Mina đã được cứu thoát, đã phái người đến để đánh bọn họ. Tuy nhiên với sức của Dejin cũng không đánh lại được hắn. Ông chú dẫn Mina chạy lên lầu. Khi tay đánh thuê đuổi kịp lên, ông chú đột nhiên chạy ra, ôm lấy tay đánh thuê và cùng hắn nhảy từ trên lầu xuống. Để bảo vệ hai người, ông chú đã bỏ mạng. Điều này khiến cho Dejin đau đớn và quyết tâm báo thù. Anh ta lại một lần nữa tìm đến Ujion. Anh ta muốn người phụ nữ dùng vẻ đẹp của mình để quyến rũ và đưa ông Wang vào chồng và hứa sẽ chia cho cô một nửa số tiền kiếm được. Ji-jeon liền đồng ý tham gia. Ji-jeon mặc váy đen ngắn bó sát để lộ cặp giò miên man người ngồi trước mặt Wang để quyến rũ hắn. Nhưng lão cáo già này đã phủ đầu cô nàng một câu: tôi không tin tưởng những người phụ nữ mặc váy quá ngắn. Hắn trực tiếp mở cửa và bảo Ji-jeon cút đi. Trước khi đi, người phụ nữ cố tình kéo một cái vào dây lưng của lão và bỏ đi ngay sau đó. Thực ra mục đích của cô ta là gắn thiết bị định vị lên ngưỡi lão ta. Khi người lão Wang rời đi, Dejin dùng thiết bị định vị để theo dõi hắn, nhờ đó đã tìm ra được vị trí mà tên béo đã giấu tiền.
bên trong lại chứa rất nhiều tiền mặt. Sau khi thành công lấy đi một nửa số tiền, cả nhóm đã báo cho cảnh sát. Tên Wang trở thành kẻ trắng tay và cũng bị cảnh sát truy nã. Ngày hôm sau, Daejin cùng Mina gặp gỡ Ujeon. Cô ấy lại muốn Daejin cùng đi với mình, nhưng Daejin nói với người phụ nữ rằng Mina đã mang thai. Ujeon cầm tiền quay lưng rời đi, nhưng trong ánh mắt ẩn chứa một sự thù hận. Quả nhiên sau đó, cô ả lại tìm đến lão Wang, bắt giữ hai người bạn của Daejin và yêu cầu anh ta mang theo tiền đến để cứu người. Ngay khi vừa cứu được người thì Daejin đã châm lửa đốt hết số tiền. Ông Wang thấy vậy liền hoảng hốt dập lửa mới phát hiện ra bên dưới toàn là giấy trắng, bèn lập tức dẫn đám đàn em đuổi theo. Trong quá trình rượt đuổi, khi đi qua một ngã tư, một chiếc xe bất ngờ lao tới đâm thẳng vào hông xe khiến Daejin và Mina bất tỉnh. Lão Wang lợi dụng cơ hội lấy đi toàn bộ số tiền trong xe. Đến khi Daejin tỉnh dậy, lại phát hiện chân Mina đầy máu và biết rằng cô ấy đã sảy thai. Wang và Ji Jeon gặp lại nhau để chia tiền. Lão Wang vừa bước xuống xe, chưa kịp đứng vững đã bị tấn công. Hóa ra ả ta đã bố trí người mai phục thủ tiêu Wang để chiếm trọn số tiền. Nhưng thật không ngờ rằng kẻ mà ả cấu kết là tên tóc xù còn trên cơ hơn ả. Đúng là vỏ quýt dày có móng tay nhọn. Ji Jeon bị tóc xù đánh thuốc mê khi đang say sưa với chiến thắng và bị hắn ta ném lại ở bãi rác bên đường. Tóc xù mang theo tiền đến chú của mình. Chú của hắn chính là kẻ đã chặt đứt bàn tay của thầy Daejin. Nhìn vào đống tiền trong hộp, lão cáo già như hắn ta phát hiện ngay ra điều bất thường. Lão đổ tiền trực tiếp xuống đất và phát hiện ra bên trong có gắn một thiết bị định vị. Đúng lúc này Daejin cũng tìm đến. Ban đầu anh ta đến là muốn giết tên Wang, không ngờ lại gặp kẻ thù của sư phụ. Tên Wang lúc này cũng xuất hiện, vừa gặp mặt đã quỳ xuống trước mặt lão già kia, có vẻ như hai người có mối quan hệ nhất định. Ông già đề nghị sự việc bắt nguồn từ cờ bạc thì nên kết thúc nó qua ván bạc để giải quyết vấn đề. Ván bài cược cả tiền và mạng, nếu ai thắng sẽ toàn quyền định đoạt kẻ thua, đồng thời mỗi người chuẩn bị thêm 10 tỷ lệ phí. Mỗi bên cử ra 2 người và thêm lão là đủ ván bài 5 người. Lão sẽ thay mặt cháu mình tóc xù tham gia. Nếu thua, kết cục sẽ giống như mấy người kia. Đến giờ hẹn, Daejin dẫn theo Mina và anh trai cô ấy đến đây, còn lão Wang lại tìm đến Ujeon, người đã bị bỏ rơi. Hắn không giỏi nghệ thuật nên để ngăn chặn mọi người sử dụng thủ thuật đã đề xuất cởi hết quần áo rồi mới tiếp tục ván bạc. Nghe nói phải cởi quần áo, Ujeon không chần chừ, không ai cởi nhanh bằng cô. Những người còn lại cũng bắt đầu xuống đổ. Nhưng mới chỉ bắt đầu không lâu, Ujeon đã bắt đầu chơi xảo quyệt. Daejin nhìn thấy ánh sáng phản chiếu từ kính của Wang, anh âm thầm ghi nhớ lại. Đây không chỉ là cuộc đấu trí về sức mạnh mà còn là cuộc đấu trí về tinh thần. A Quỷ là người đầu tiên lật bài, là một đôi 4, nhưng những người còn lại do dự không quyết đoán. Vì vậy, anh ta đã bấm chuông báo động. Những tay sai bên ngoài cửa lập tức xông vào. Anh ta lần lượt lật bài của mọi người và còn công bố chính xác số điểm. Còn những lá bài hoa này là do Ujeon mang đến. Cô ấy là người đầu tiên bị bắt. Trước khi đi, cô ấy tiết lộ lão Wang đã đưa những lá bài hoa. Tóc xù rút súng ra muốn bắn chết lão ta ngay lập tức, nhưng không ngờ bị khống chế ngược lại và bị cướp mất súng và nói rằng chỉ sau khi hắn mất sạch tiền thì bọn chúng mới quyền giết hắn. Thấy lão ta cầm súng trong tay, mọi người chỉ có thể tiếp tục ván bài. Trong lúc chơi, lão già đã nói những lời làm nhục thầy của Daejin. Hắn đã khiêu khích Daejin để làm cho câu tức giận và mất kiểm soát. Khi anh ta nghe những lời của hắn đã không thể kiềm chế được nữa và bắt đầu ra tay. Anh ta dùng thủ thuật gian lận để lấy thêm một lá bài, sau đó dùng động tác châm thuốc để lén lút đút lá bài dưới mông của Mina. Nhưng động tác nhỏ đơn giản này không thể thoát khỏi mắt của lão. Hắn bảo hai người giơ hai tay lên để kiểm tra xem có đúng là họ có gian lận không. Lão già lật lên đôi 9, Wang đôi 8. Bọn chúng nghĩ rằng Daejin đã gian lận và sẽ có đôi 10 trong tay để thắng ván này. Daejin vẫn rất bình thản hỏi rằng nếu không như bọn chúng nói thì sẽ như thế nào. Lão béo đề nghị cược thêm bên ngoài ván bài. Hắn đánh cược toàn bộ số tiền của mình có và thêm cái đầu của hắn nếu Daejin có đôi 10. Còn tên Wang thấy vậy cũng hùa theo, hắn cũng cược toàn bộ số tiền còn lại rằng bên trong quần lót của Mina còn có một lá bài. Daejin hỏi chúng nếu anh không muốn cược thì sao, thì ngay lập tức tên tóc xù di súng vào đầu anh đe dọa. Không ngờ là Daejin không hề sợ hãi, đẩy toàn bộ số tiền của mình vào và Mina cũng vậy. Khi đến lúc lật lá bài cuối cùng, Daejin thực sự chỉ có một lá 10. Mặc dù thua cuộc trong ván chơi bài, nhưng đã thắng được trong vụ cá cược mới này. Daejin nói với chúng rằng bọn chúng đã thua rồi, nhưng lão Wang vẫn bắt Mina phải cởi hết đồ lót ra. Bọn chúng cũng hoàn toàn bất ngờ khi Mina đã cởi bỏ hết đồ nhưng lại không phát hiện ra được cây bài nào khác, lá bài đã biến mất. Daejin đã giúp Mina mặc áo khoác, nhưng anh ta không hề muốn lấy mạng của hai người, chỉ là lấy đi tất cả số tiền trên bàn. Tên tóc xù thì không cam chịu, lúc này lại không chịu thua và muốn giữ Daejin lại. Không ngờ anh trai của Mina bất ngờ nổ súng hạ luôn hắn, và ngay cả lão Wang cũng bị bắn chết, nhưng anh trai của Mina cũng bị thương nặng. Không ngờ ngay khi vừa ra khỏi cửa, anh ta đã rút súng chĩa vào hai người. Anh ta lại muốn nuốt chửng số tiền này một mình. Cảnh tượng này cũng bị lão béo nhìn thấy, nhưng hai người chỉ có thể nhìn anh ta lái xe bỏ trốn khỏi nơi này. Đợi khi đến khu vực thành phố sau, anh ta lại mở cốp xe và giải hết số tiền mặt. Cuối cùng anh ta cũng mất mạng vì mất máu quá nhiều. Mina đau buồn ôm lọ đựng cho cốt của anh trai. Lúc này, một bưu kiện bất ngờ được giao đến cửa. Hóa ra tất cả đều do anh trai sắp xếp từ trước. Anh ta cố ý cướp hết tiền trước mặt lão béo để hai người họ thuận tiện thoát khỏi nơi đó. Sau đó giải tiền trên đường phố, chỉ là không muốn để tên béo biết số tiền cụ thể. Số tiền anh ta đã giấu đi cũng đủ để hai người an nhàn sống qua nửa đời còn lại. Anh ấy đã dùng mạng sống đổi lấy sự an toàn em gái mình. Daejin từ đó rửa tay gác kiếm, anh cũng được truyền tụng thần bài. Còn lá bài được giấu dưới mông Mina đến nay vẫn là một bí ẩn.